Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh với nguyên liệu thiệt là đơn giản. Đây là món bánh tuổi thơ của Diễm. Vào mỗi dịp Tết thì mẹ hay làm cho chị em cùng nhau ngồi đóng bánh và có thể ăn được liền luôn. Bánh tuy đơn giản nhưng mà làm như thế nào để giữ được cái vị thơm béo của nước cốt dừa? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh Phục Linh này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm cái hỗn hợp nước cốt dừa để mình trộn vào bột bánh. Thì Diễm sử dụng đường cát ha. Mình dùng đường cát nhuyễn trắng á, thì khi mà mình làm bánh mình muốn pha màu thì cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Về nước cốt dừa thì Diễm sử dụng coconut milk ha. Cái hũ này là 165ml và mình làm đủ cho công thức này luôn. Lấy một cái nồi nhỏ và Diễm sẽ cho vào 90g đường. Nếu mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình dùng 100g. Cho hết nước cốt dừa vào chung với đường. Để cho bánh đậm đà hơn thì Diễm cho thêm 1/5 muỗng cà phê muối, tí xíu thôi nha. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp và mình sẽ bật cái lửa lớn nhất luôn. Nước cốt dừa đó mình sẽ nấu cho nó nóng, nó sôi thiệt là nhanh. Tại vì nấu lâu thì nó sẽ mất đi cái vị béo. Và mình trộn thiệt là nhẹ tay, tránh cho đường nó bị cháy ở bên dưới đó. Khi mà mình nghe giống như ở bên dưới đáy nồi bắt đầu nó sôi đó. Đó, mình nghe như vậy thì mình đảo nhẹ nhàng ha, đừng có đảo nhanh tay. Chủ yếu là cho cái nước cốt dừa nó nóng thiệt là nhanh đó. Và mình thấy nó sôi lên như vậy nè thì mình nhắc khỏi bếp nha, đừng có để nó sôi bùng lên thì mất hết cái vị béo. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo tí xíu. Và bây giờ Diễm mang cái nước cốt dừa này Diễm chia ra làm 3 phần bằng nhau. Nếu mà lượng đường mình tăng hoặc là mình giảm thì cái hỗn hợp nước cốt dừa này nó sẽ chênh lệch. Vì vậy mình nên cân, sau đó mình cứ chia đều ra cho 3 ha. Sau khi cân xong thì Diễm sẽ đi pha cái tinh chất lá dứa trước là màu xanh. Thì Diễm sử dụng cái chai này để cho cái màu của bánh nó tự nhiên hơn thì mình nên cho thêm tí xíu cái màu vàng á. Ở đây Diễm lấy cái muỗng cà phê và Diễm lấy tí xíu như vậy thôi. Tại vì cái màu vàng này nó rất là đậm ha. Về tinh chất lá dứa thì cũng vậy, rất là ít luôn, khoảng 1/10 muỗng cà phê à. Và mình cho vào lúc mà nước cốt dừa nó còn nóng á, mình khuấy nó dễ tan hơn. Đó, sau khi mình thấy tan hoàn toàn như vậy là được. Rồi cái phần nước cốt dừa thứ hai cũng 80g nha. Diễm sẽ cho cái màu đỏ thực phẩm. Cho vào thì mình cũng khuấy lên cho thật là đều. Và để cho nó thơm hơn á, Diễm cho thêm 1/4 muỗng cà phê tinh chất vani. Và 80g nước cốt dừa còn lại Diễm sẽ không pha màu. Mình giữ màu trắng như vậy. Và mình cho thêm vào 1/4 muỗng cà phê tinh chất vani. Nước cốt dừa và tinh chất vani kết hợp với nhau làm cho cái bánh nó rất là thơm luôn. Vậy là mình đã pha xong 3 hỗn hợp nước cốt dừa rồi. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị bột. Bánh Phục Linh thì nguyên liệu rất là đơn giản ha. Bột thì mình chỉ sử dụng tinh bột năng hay là bột năng thôi. Diễm dùng cái hiệu này của Thái Lan, mình dùng hiệu khác vẫn được nha. Mình chuẩn bị thêm 4 cái lá dứa, mình rửa cho thật là sạch. Sau đó mình lao cho lá dứa nó khô ráo. Diễm cân ra đây là 300g bột năng ha. Mình dùng cái nồi này để mình rang bột luôn. Rồi Diễm lấy 2 cái lá dứa đó, mình cắt thành từng khúc như vậy. Rang bột chung với lá dứa để mình biết khi nào mà bột nó đạt đó. 2 cái lá dứa còn lại thì Diễm cũng cắt ra thành từng khúc. Và mình sẽ cho vô lúc sau, giúp cho cái bột nó thơm hơn. Tại vì lá dứa này mà rang lâu thì nó không còn thơm nữa. Bắt cái nồi bột lên bếp đó, Diễm sẽ để cái lửa trung bình nha. Và bây giờ mình cứ đảo nhẹ tay. Trong khoảng thời gian là từ 10 cho tới 12 phút. Diễm thấy mình nên sử dụng cái nồi bằng nhôm hoặc là cái chảo nhôm, tức là không có chất chống dính á, thì lúc mà mình rang như vậy nó bột á, nó dễ biết là nó sẽ đạt hơn. Bột khi mà nó nóng đủ rồi thì mình thấy lúc mình đảo nó nhẹ tay và nó rất là xốp luôn. Và lá dứa lúc này nó cũng khô hơn. Khi mà mình đảo mình có thể nghe được cái tiếng lá dứa đó, nó sột soạt luôn. Thì mình kiểm tra ha, mình cầm cái lá dứa lên và mình bẻ. Mình thấy nó giòn rụm như vậy nè, là bột đạt nha. Thì lúc này mình đảo sơ lại, tránh cho bột nó bị cháy ở bên dưới. Và mình lấy 2 cái lá dứa hồi nãy mình đã cắt sẵn rồi, mình cho vào.
Cho vào thì mình đảo nhanh tay, cho cái lá dứa nó ngập trong bột. Thì khoảng 10 giây là mình nhắc khỏi bếp liền ha. Tại vì lúc này cái bột nó rất là nóng. Mình cho lá dứa vào sau cùng như vậy thì giúp cho cái bột sẽ thơm hơn. Còn nếu mà mình rang lá dứa lâu nó không còn giữ được cái mùi thơm nữa. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo ha. Đảo khoảng chừng 15 cho tới 20 giây. Và bây giờ Diễm mang bột Diễm đi rây lại. Mình rây để mình bỏ cái phần lá dứa đi. Lúc này thì bột rất là nóng nha. Và Diễm thấy mình nên làm bánh liền luôn. Mình có thể chia bột làm 3 phần bằng nhau, hoặc để chính xác thì mình cân. Diễm cân cho mỗi một màu là 80g bột. Bột lúc này nó còn rất là nóng ha. Nhưng mà Diễm thấy mình trộn bột lúc này thì mình đóng cái bánh nó lại mịn hơn. Diễm pha hỗn hợp bột màu trắng trước. Thì cái lượng nước cốt dừa 80g này mình nên chia ra làm 3 tới 4 lần mình cho vào bột. Đầu tiên mình cho vào thì mình sẽ trộn bột. Khi mà mình thấy bột nó tơi ra và không còn thấy cái hỗn hợp nước cốt dừa nữa đó, thì mình tiếp tục mình cho thêm vào. Mình nên cho nước cốt dừa từ từ như vậy để mình dễ điều chỉnh cái độ ẩm của bột. Thì với cái lượng nước cốt dừa 80g sau khi mà trộn bột xong Diễm thấy bột đạt rồi, Diễm cân lại thì cái phần còn lại là 10g. Như vậy cái lượng nước cốt dừa mà Diễm dùng là 70g nha. Đó, mình giống như mình tơi bột ra như vậy nè, cho cái bột nó không có bị vón cục lại thì lúc mà mình đóng bánh nó sẽ đẹp hơn. Mình cầm bột lên thì khi nhìn mình thấy nó hơi khô, nhưng mà mình cầm mình sẽ cảm nhận được cái độ ẩm. Và mình bóp thử thật là chặt tay thì bột nó tạo thành khối ha. Nhưng mà mình ấn vào thì nó sẽ bể ra như vậy. Như vậy thì bột rất là chuẩn. Để đóng bánh thì mình sử dụng khuôn bánh Phục Linh. Cái này Diễm mua ở Việt Nam nha. Còn nếu mà mình không có thì mình có thể sử dụng khuôn bánh trung thu, khuôn lò xo vẫn được. Mình nên chọn khuôn mà cái hoa văn nó rõ như vậy. Đừng có chi tiết quá thì đóng bánh nó lại không có đẹp. Dưới khuôn 50g thì Diễm sẽ cho 20g bột. Mình cho hết lượng bột vào trong khuôn. Sau đó mình ém bột thật là chặt tay ha. Thì bánh Phục Linh thật ra mình nên dùng cái khuôn đóng bánh Phục Linh thì giống cái bánh, với lại nó ăn một cái bánh không có to quá nó sẽ ngon hơn. Nhưng mà nếu không có thì mình cứ sử dụng khuôn này thôi. Lưu ý là mình ém cho thiệt là chặt tay ha. Và Diễm thấy mình đóng bằng khuôn bánh trung thu nè, cái bánh nó ra nó rất là sắc nét, nó mịn nữa. Sau khi ém chặt như vậy thì mình đẩy bánh ra luôn nha. Đó, cầm lên và mình đẩy bánh ra. Gỡ nhẹ nhàng thì bánh nó sẽ tróc ra khỏi khuôn. Rất là rõ nét và mịn luôn. Nếu mà mình trộn lúc mà cái bột nó còn ấm nóng. Thường khuôn đóng bánh Phục Linh nó sẽ có 3 hoặc là 4 cái khuôn nhỏ như vậy. Thì mình không có nên đóng cái khuôn đầu tiên ha. Mình bỏ cái khuôn này đi. Mình chỉ đóng những cái khuôn còn lại ở dưới thôi. Tại vì Diễm đóng thì Diễm thấy lúc nào mà cái khuôn đầu tiên nó cũng bể bánh hết. Mình tẩm bột khô lên khuôn giúp cho khi mà mình lấy bánh ra dễ dàng hơn. Và thường thì Diễm chỉ đóng 2 khuôn nhỏ thôi. 3 cái nhiều khi mình gõ ra nó cũng dễ bị bể nữa. Đó, cho bột vào đầy như vậy. Rồi mình dùng cái mu bàn tay của mình ém cho thật là chặt. Dùng ngón tay cái cũng được nữa. Mình làm chặt tay thì cái bánh nó sẽ chắc. Nhưng mà khi mà mình ăn thì nó lại tan ở trong miệng. Khi mình cầm lên cái bánh nó cũng không có bị bể nữa. Cái khuôn hồi xưa mà nhà Diễm làm là khuôn bằng gỗ ha. Bây giờ khuôn này thì lúc mà mình ém bột gì cầm nó hơi bị đau tay. Sau khi ém chặt rồi thì mình dùng dao đó, mình gọt lại cho nó gọn. Rồi mình đập bánh ra thôi. Rất là dễ. Vậy là mình đã đóng xong rồi. Để Diễm quay gần. Bánh cầm lên chắc tay ha. Thì có thể nó không có rõ nét như là mình đóng bằng khuôn lò xo. Nhưng mà như vậy mới là bánh Phục Linh nha. Đây là 3 màu mà Diễm đã làm xong rồi. Bánh Phục Linh thì mình làm xong mình ăn được liền luôn. Đây là 3 cái bánh đóng bằng khuôn bánh trung thu với 3 màu. Thì cái màu cuối cùng là cái màu đỏ đó. Thì bột nó đã nguội thì Diễm thấy nó lại không mịn như là mình làm lúc mà bột nó còn ấm, như là màu xanh với lại màu trắng. Bánh cầm lên thì mình sẽ thấy rất là chắc ha. Và mình thải nó xuống nó cũng không có bể ra nha. Như vậy mới đạt. Nhưng mà khi mà mình cắn thì nó sẽ tan ở trong miệng. Và bánh này mình để ở nhiệt độ phòng được 2 ngày luôn. Quan trọng là mình bọc cho nó kín lại thôi.
Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh Phục Linh. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.